Chỉ khoảng 5% nạn nhân bị tai nạn giao thông được sơ cấp cứu đúng cách. Hậu quả là dù được đưa đến bệnh viện thì tỷ lệ tử vong vẫn quá lớn. Tỷ lệ tử vong của bệnh nhân hầu hết đều trên 50%. Nâng cao kỹ năng sơ cấp cứu ban đầu là thêm cơ hội cho nhiều người đấu tranh với tử thần khi không may gặp biến cố. Thưa quý vị, nếu như ở các nước phát triển thì kỹ năng sơ cấp cứu được dạy phổ biến cho cả cộng đồng. Máy sốc điện tự động thì được dùng cho sơ cấp cứu được trang bị ở khắp mọi nơi y như là bình cứu hỏa. Thì ở Việt Nam, kỹ năng sơ cấp cứu cơ bản vẫn còn là những kiến thức xa lạ với nhiều người. Hậu quả là phần lớn các nạn nhân bị tai nạn hoặc là đột quỵ thì không được sơ cấp cứu hoặc là sơ cứu không đúng cách trước khi được đưa đến bệnh viện, dẫn đến tỷ lệ tử vong cao, gây nên những nỗi đau, mất mát lớn và gánh nặng cho gia đình và xã hội. Tại một bệnh viện tuyến quận ở thành phố Hồ Chí Minh, mỗi ngày trung bình có khoảng 60 ca cấp cứu, nhưng rất ít bệnh nhân trước đó được sơ cấp cứu đúng cách, khiến nhiều người phải chịu đau đớn, biến chứng hoặc diễn biến nặng hơn, phải chuyển qua hồi sức. Thường là mình sẽ gặp nhiều nhất là cấp cứu chấn thương hoặc là những cái cấp cứu ban đầu về ngừng tim ngừng thở ngoài hiện trường. Thì hầu như nếu mình đưa vô bệnh viện trễ, những cái trường hợp mà ngừng tim đưa vô bệnh viện trễ mà trên 5 phút thì hầu như là bệnh nhân sẽ chết nẻo. Tỷ lệ tử vong của bệnh nhân hầu hết đều trên 50%. Và thậm chí rất nhiều bệnh nhân, cái xác suất tỷ lệ tử vong lên đến 70-80%. Theo các bác sĩ, 8 phút đầu tiên sau khi gặp tai nạn là khoảng thời gian vàng để giữ được mạng sống của nạn nhân. Nhưng do thiếu kiến thức sơ cấp cứu trong cộng đồng, nên đa số các trường hợp tai nạn ở Việt Nam thường bị để lỡ và nhiều người đã chết oan. Nếu mà cấp cứu ban đầu chúng ta làm tốt và thậm chí cấp cứu ngoài cộng đồng chúng ta làm tốt thì gần như là bệnh nhân đã được hỗ trợ rất là nhiều và giảm rất nhiều cái tình trạng nặng của bệnh nhân, và các điều trị sau đó sẽ trở nên là thuận lợi và dễ dàng hơn, và khả năng tử vong của bệnh nhân sẽ được cải thiện rất là nhiều. Hội Chữ thập đỏ Việt Nam cho biết trong nhiệm kỳ 2017-2022, các cấp hội đã tổ chức huấn luyện sơ cấp cứu cho gần 700.000 người, tức là khoảng 0,8% dân số. Con số thì còn rất là khiêm tốn. Bên cạnh đó thì các thống kê cũng cho thấy là chỉ 5% bệnh nhân bị tai nạn giao thông được sơ cấp cứu đúng cách. Thiếu kỹ năng sơ cấp cứu thì không chỉ có trong cộng đồng mà còn trong cả ngành y nữa. Hiện nay thì trong tổng số 6 năm học y khoa, mỗi sinh viên ngành y chỉ có dưới 10 buổi học chính thức về sơ cấp cứu hay là hồi sức mà thôi. Vâng, sẽ thật là khủng khiếp nếu như bạn chứng kiến người thân của mình gặp nạn mà không biết phải làm gì để mà cứu giúp. Kiến thức sơ cấp cứu vốn là những thứ rất là cơ bản nhưng mà vô cùng quan trọng trong đời sống của chúng ta. Tại thành phố Hồ Chí Minh thời gian vừa qua thì đã có một số doanh nghiệp, xã hội tổ chức các khóa học sơ cấp cứu miễn phí cho cộng đồng. Từ đó thì đã có nhiều trường hợp được cứu giúp và giúp đỡ được những người hoạn nạn một cách kịp thời, như là câu chuyện ngay sau đây. Chị Linh là một trong 2 nạn nhân trong vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng xảy ra cách đây 10 ngày. May mắn, khi đó chị đã được anh Nghĩa và các bạn trong đội cứu hộ tự phát có mặt ở gần đó chạy đến sơ cứu kịp thời. Rất là cảm ơn anh Nghĩa và đội đã hỗ trợ em và bạn em kịp thời. Chứ nếu không thời điểm đấy anh Nghĩa không đến mà để cho người dân hoặc là mọi người đưa đi bệnh viện trước thì khả năng là nó sẽ nguy hiểm hơn. Bác sĩ bảo là lúc sơ cứu thì anh em có nẹp được những cái về đốt sống cột lưng của thằng em và con bé cái chân ấy thì được nẹp cố định lại trước khi di chuyển. Thì trong quá trình di chuyển nếu mà không được cố định, không được sơ cứu thì nó sẽ có những cái biến chứng nó rất là khó lường. Anh Nghĩa trên thực tế không phải là bác sĩ nhưng đã tham dự nhiều khóa học chuyên về sơ cấp cứu. Em nghĩ cái việc mà tất cả mọi người đều có một kiến thức sơ cứu nó rất là tốt. Vì không những mình trang bị cái kiến thức đó mình giúp ích cho bản thân mình, mà kể cả người nhà, nhất là buổi tối. Nếu có sự chuyện gì xảy ra thì chỉ có những cái người trong gia đình mới hỗ trợ nhau. Hoặc là nếu tất cả mọi người đều biết cái kỹ năng sơ cứu thì khi xảy ra một cái tai nạn thì họ sẽ có những cái hành động bảo vệ nạn nhân đúng. Đây là một trong những lớp học mà anh Nghĩa thường tham gia. Có chuyên gia sơ cấp cứu đến từ Úc trực tiếp giảng dạy. Nhận thức về sơ cấp cứu ở Việt Nam khá là thấp.
Khảo sát của chúng tôi trên khoảng 4.000 người thì có tới trên 80% trả lời sai các câu hỏi. Mà các câu hỏi đó là chúng tôi đã đơn giản hóa đi rất nhiều so với kiến thức sơ cấp cứu cơ bản. Những lớp học miễn phí như thế này đang được các doanh nghiệp xã hội tổ chức định kỳ ở nhiều trường học và các khu dân cư tại thành phố Hồ Chí Minh. Nhiều khóa học trực tuyến miễn phí cũng được đưa lên trên mạng với mong muốn nâng cao nhận thức chung của cộng đồng về sơ cấp cứu. Luật khám chữa bệnh mới nhất năm 2023 đã đưa chuyên ngành cấp cứu trước viện vào trong luật, mở đường cho các chương trình đào tạo và sẽ xây dựng một hệ thống cấp cứu ngoại viện tốt hơn. Các chuyên gia và y bác sĩ đều hy vọng là Việt Nam sẽ sớm phổ cập các kiến thức sơ cấp cứu để tăng tỷ lệ sinh tồn cho nạn nhân trong các vụ tai nạn giao thông hay đột quỵ, v.v.